Đây là sản phẩm của quán trà sữa gió. Bạn này có tên đó là bánh tráng me ha. Thì hầu hết ở những cái món ăn vặt của trà sữa gió, quán sẽ làm, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm sốt me. Thì đây, trong này mình sẽ mở ra cho các bạn thấy ha, của quán của mình làm ha. Thì bây giờ hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm ra thành phẩm cái sốt me này. Thì mình cần đường cát, sử dụng là 2,5 kg. Nước lọc thì mình sử dụng 200 ml. Chế vô bạn này. Dùng thêm 1 trái hạnh. Mình sẽ nấu cái hỗn hợp này là 19 phút ha. Tiếp theo thì mình sẽ dầm cái me này ha các bạn. 2,5 kg đường thì mình sẽ sử dụng 1,5 kg me. 2 lít nước. Mang bao tay vô rồi mình bóp ra. Nước của mình sử dụng là nước lọc nha.